Cúc Hà. Hết hồn mà cha nội ơi, cha nội đi đâu lù lù trong đó ra hả? Ủa cô ba đang làm gì vậy cô ba? Thì đang hái bả rau ngò vô nấu canh chua nè. Không thấy sao mà còn hỏi. Rồi anh qua đây anh kiếm tôi có chuyện gì không? Thì cũng đâu có chuyện gì quan trọng đâu. Tại tôi thắc mắc một số chuyện tôi mới qua tôi hỏi cô ba nè. Anh thắc mắc chuyện gì anh sao? Tôi thì tôi dốt, tôi học ít thiệt. Cô có ăn có học nhiều hơn tôi. Bởi vì tôi hỏi cô ba cái này một cái. Anh hỏi đi. Con vịt đó nó đẻ trứng. Rồi cái mình ở đây mình quen miệng mình kêu bằng hột vịt không à. Rồi con gà cũng vậy nữa. Trứng gà mà mình kêu bằng hột gà không à. Rồi không lẽ bây giờ con le le nó đẻ trứng á, rồi mình kêu bằng hột. Rồi hột gì? Hột é. Sáng sớm á qua nói tào lao không mà. Anh đi về đi, anh đứng đây hồi tôi đá hai cái hột anh văng ra ngoài luôn bây giờ nè. Trời thì ta thắc mắc ta hỏi gì thôi. Làm gì dữ không biết nữa.